Xin chào các em đang xem các video bài giảng trên kênh Chinh phục Hóa học. Hôm nay, thầy tiếp tục chuyển đến các em các dạng bài tập về nitơ và hợp chất của nitơ với các dạng bài tập vận dụng cao. Đó chính là tính oxy hóa của NO3 trừ trong môi trường axit với bài tập vận dụng cao phần thứ hai. Để làm được dạng bài tập trên, các em cần nắm vững cho thầy một số kiến thức trọng tâm sau. Đối với dạng bài tập tính oxy hóa của ion NO3 trừ trong môi trường axit, phần thứ hai sẽ có dạng như sau. Tổng quát, dạng bài tập này sẽ là sắt và oxy sắt. Tác dụng với hỗn hợp axit sẽ gồm có HNO3, H2SO4 hoặc là HCl. Sau phản ứng thu được muối cộng với NHUI và nước. Đối với dạng bài tập này thì chắc chắn các em phải sử dụng phương pháp quy đổi. Khi đó các em làm như sau. Các em phải tiến hành quy đổi hỗn hợp sắt và oxit thành sắt và oxy. Cộng với hỗn hợp axit sẽ gồm có H cộng, NO3 trừ và một gốc axit mới có dạng XA trừ. Sau phản ứng, các em sẽ thu được muối. Muối ở đây sẽ gồm có XA trừ, FeN cộng, có thể là muối sắt 3 cộng, sắt 2 cộng, thậm chí là cả hai muối sắt 2 cộng và sắt 3 cộng. Và có thể có là ion NO3 trừ cộng với NHUI và cộng với nước. Đối với dạng bài tập này, để làm tốt, việc đầu tiên bắt buộc em phải nhớ được đó chính là phương trình bảo toàn E. Thì các em sẽ dễ dàng suy ra ngay. Số mol của sắt nhân Vn sẽ bằng số mol của NHUI nhân với 5x trừ 2y và cộng với 2 lần số mol của oxy. Tiếp theo, để giải bài tập này có hiệu quả, các em phải quản lý cho thầy thật tốt H cộng và NO3 trừ. Đó là các em phải quản lý được H cộng và NO3 trừ. Đầu tiên là H cộng. Thì các em phải nhớ cho thầy số mol của H cộng phản ứng sẽ bằng số mol của NHUI nhân 6x trừ 2y và cộng với 2 lần số mol của oxy. Cái thứ hai, các em phải nhớ số mol của H cộng nó luôn luôn bằng 2 lần số mol của nước. Khi sử dụng số mol H cộng bằng 2 lần số mol của nước, ở đây các em dùng đây là bảo toàn nguyên tố hydro. Và đối với những bài tập khi các em đã sử dụng đến số mol của nước, khi các em đã tính được số mol của nước dựa vào số mol H cộng, thì bao giờ các em phải sử dụng thêm một yếu tố, đó chính là bảo toàn khối lượng. Bảo toàn khối lượng, các em phải suy ra ngay M của hỗn hợp đầu bằng M muối cộng M khí cộng với M nước. Như vậy các em nhớ cho thầy những bài nào mà các em tính số mol của nước dựa vào số mol H cộng thì hầu như những bài đó các em phải sử dụng thêm, đó chính là bảo toàn khối lượng. Tiếp theo các em phải quản lý được đó chính là NO3 trừ.
Đối với NO3 trừ thì các em sẽ sử dụng bảo toàn nguyên tố nitơ. Thì khi đó các em sẽ dễ dàng suy ra ngay số mol của NO3 trừ ban đầu sẽ bằng số mol của NO3 trừ trong dung dịch muối sau phản ứng cộng với số mol của NHUI nhân với X. Ở đây các em lưu ý cho thầy, đây là bảo toàn nguyên tố nitơ. Ngoài ra, để làm tốt dạng bài tập này thì các em còn phải sử dụng thêm bảo toàn nguyên tố và bảo toàn điện tích đối với dung dịch muối sau phản ứng. Như vậy, thầy vừa trình bày cho các em một số kiến thức trọng tâm và quan trọng nhất các em cần phải nắm vững để áp dụng vào làm bài tập. Bây giờ, ta chuyển sang phần giải quyết một số bài tập vận dụng. Câu 1. Hòa tan hết 19,76 gam hỗn hợp gồm Fe, FeO, Fe34 và Fe2O3 trong dung dịch chứa 0,14 mol HNO3 và 0,74 mol HCl. Thu được 0,11 mol khí X và dung dịch Y chỉ chứa muối trung hòa. Dung dịch Y hòa tan tối đa X gam bột đồng. Biết khí NO là sản phẩm khử duy nhất của cả quá trình và các phản ứng xảy ra hoàn toàn. Giá trị của X là. Đối với trường hợp câu số 1, thầy sẽ làm như sau. Thầy sẽ tiến hành quy đổi hỗn hợp ban đầu thành sắt và oxy. Đồng thời, thầy sẽ đưa đồng vào hỗn hợp ban đầu, tức là hỗn hợp ban đầu sẽ gồm có sắt, oxy và đồng. Với số mol của sắt là A, số mol oxy là B và số mol của đồng là C. Từ đây, thầy sẽ suy ngay phương trình đầu tiên, đó chính là 56A cộng 16B sẽ bằng 19,76. Khi cho hỗn hợp tác dụng với hỗn hợp gồm có HNO3 và HCl. Với số mol của HNO3 là 0,14 và số mol của HCl là 0,74. Vì dung dịch Y chỉ chứa muối trung hòa và dung dịch Y tác dụng tối đa với X gam bột đồng mà thầy đã đưa đồng vào hỗn hợp ban đầu, dẫn đến dung dịch muối cuối cùng sẽ không có muối sắt 3. Có nghĩa là dung dịch sẽ gồm có thứ nhất là sắt 2 cộng, thứ hai là đồng 2 cộng, thứ ba là Cl trừ và thứ tư chính là NO3 trừ dư. Cộng với khí NO, số mol của khí NO là 0,11 mol. Từ số mol của sắt, thầy suy ra ngay số mol của sắt 2 cộng chính là A. Số mol của đồng 2 cộng bằng số mol của đồng chính là C. Số mol của Cl trừ bằng số mol của HCl là 0,74. Còn số mol của NO3 trừ dư sẽ bằng 0,14 trừ đi 0,11 bằng 0,03. Đến đây, thầy sẽ sử dụng bảo toàn điện tích. Thầy sẽ suy ra ngay 2A cộng với 2C sẽ bằng 0,74 cộng với 0,03, tức là bằng 0,77. Đây là phương trình số 2. Bảo toàn E, thầy sẽ suy được ngay 2A cộng với 2C sẽ bằng số mol của NO nhân 3, tức là 0,11 nhân 3 cộng với 2 lần số mol của oxy,
tức là cộng với 2b. Đây là phương trình số 3. Từ 1, 2, 3 thì dễ dàng suy được ngay. A bằng 0,29. B bằng 0,22. Và C bằng 0,095. Như vậy từ đây thầy dễ dàng suy ra ngay. Giá trị của x chính là khối lượng của đồng bằng 0,095 nhân với 64 và bằng 6,08 gam. Như vậy, đáp án câu số 1 chính là đáp án C. Tiếp tục, ta chuyển sang câu số 2. Câu 2. Hòa tan hết 5,36 gam hỗn hợp gồm FeO, F2O3 và Fe3O4 trong dung dịch chứa 0,03 mol HNO3 và 0,12 mol H2SO4. Kết thúc phản ứng thu được dung dịch X và 0,01 mol khí NO, sản phẩm khử duy nhất, cho 0,04 mol Cu vào X, lại thấy thoát ra khí NO. Sau phản ứng cô cạn dung dịch thu được m gam muối khan, giá trị của m là. Như vậy câu số 2, thầy cũng tiếp tục dùng phương pháp quy đổi. Ta sẽ có ngay hỗn hợp ban đầu gồm sắt và oxy. Có số mol tương ứng sẽ là A và B. Từ đây thầy suy ra ngay phương trình đầu tiên chính là 56A cộng 16B sẽ bằng 5,36. Đây là phương trình thứ nhất. Khi cho hỗn hợp tác dụng với HNO3 0,03 và H2SO4 0,12. Sau phản ứng thầy sẽ thu được hỗn hợp sẽ gồm có thứ nhất sắt 3 cộng, SO4 2 trừ, NO3 trừ và có cả H cộng dư. Bởi vì dung dịch X sau phản ứng với đồng lại có khí NO thoát ra, dẫn đến trong dung dịch X phải có H cộng dư và NO3 trừ dư. Đồng thời muối thu được chắc chắn là muối sắt 3. Khi thoát ra là NO, có số mol là 0,01 mol. Từ đây bảo toàn E thầy suy được ngay 3A sẽ bằng 0,01 nhân 3 tức là bằng 0,03 cộng với 2B. Đây chính là phương trình số 2. Giải 1 và 2 thầy sẽ suy được ngay A bằng 0,07 còn B sẽ bằng 0,09. Với số mol của sắt thầy mới tìm được là 0,07, thầy sẽ suy ngay số mol của sắt 3 cộng cũng sẽ là 0,07. Số mol của S4 2 trừ bằng số mol của H2S4 là bằng 0,12. Số mol của NO3 trừ dư sẽ bằng số mol của NO3 trừ trong HNO3 trừ đi số mol của NO, tức là bằng 0,03 trừ đi 0,01 và bằng 0,02 mol. Đến đây, các em sử dụng bảo toàn điện tích thì các em dễ dàng suy ngay số mol của H cộng dư sẽ bằng
0,05. Ở đây các em sử dụng là bảo toàn điện tích. Tiếp theo các em sử dụng dữ kiện cho dung dịch X tác dụng với đồng. Số mol của đồng là 0,04 mol. Sau đó sử dụng dữ kiện số mol của đồng là 0,04 mol, số mol của H cộng là 0,05 mol, số mol của NO3 trừ dư là 0,02 mol và số mol của sắt 3 cộng là 0,07 mol. Các em lưu ý đồng sẽ tác dụng với H cộng và NO3 trừ và đồng phản ứng với sắt 3 cộng. Như vậy, sử dụng kiến thức ở phần bài tập vận dụng cao thứ nhất mà thầy đã trình bày cho các em ở phần thứ nhất thì các em dễ dàng suy ra ngay đồng sẽ phản ứng hết, đồng thời H cộng cũng phản ứng hết. Như vậy, các em dễ dàng suy ra ngay. Khi tác dụng với đồng thì NO sẽ có số mol bằng số mol của H cộng dư mà chia cho 4. Tức là sẽ bằng 0,05 chia cho 4 bằng 0,0125 mol. Từ đây, các em dễ dàng suy ra ngay dung dịch muối sau cùng sẽ gồm có thứ nhất là đồng 2 cộng, chắc chắn là 0,04 mol. Thứ hai là Fe(N) cộng, có thể là có cả sắt 2 và sắt 3, sẽ là 0,07 mol. Cái thứ ba đó chính là SO42 trừ, vẫn là 0,12 mol. Các em dễ dàng tìm ra ngay số mol của NO3 trừ dư sẽ bằng 0,02 trừ đi 0,0125 sẽ bằng 0,075 mol. Và từ đây các em dễ dàng suy ra ngay khối lượng muối sau khi khô cạn có giá trị sẽ bằng 0,04 nhân 64 cộng 0,07 nhân 56 cộng 0,12 nhân 96 và cộng với 0,0075 nhân 62. Các em sẽ thu được đáp án đó chính là 18,465 gam. Như vậy, đáp án câu số 2 chính là đáp án C. Tiếp tục, ta chuyển sang câu số 3. Câu 3. Hòa tan hết 21,12 gam hỗn hợp gồm Fe, FeO, Fe34 và Fe2O3 trong dung dịch chứa 0,11 mol HNO3 và 0,87 mol HCl. Thu được 3,3 gam khí X và dung dịch Y chỉ chứa muối trung hòa. Cho dung dịch Y tác dụng tối đa với dung dịch NaOH thu được m gam kết tủa. Biết khí NO là sản phẩm khử duy nhất của cả quá trình và các phản ứng xảy ra hoàn toàn. Giá trị của M là. Câu số 3, các em vẫn tiếp tục dùng phương pháp quy đổi. Thì đó ta sẽ có sắt và oxy. Có số mol lần lượt là A và B. Các em dễ dàng suy ra ngay phương trình đầu tiên. Đó chính là 56A cộng 16B bằng 21,12. Đây là phương trình thứ nhất. Khi cho hỗn hợp tác dụng với hai axit gồm có HNO3 và HCl,
Số mol của hai axit lần lượt là 0,11 và 0,87. Sau phản ứng, thu được dung dịch Y chỉ chứa các muối trung hòa. Như vậy ta sẽ có dung dịch Y sẽ gồm có FeN cộng, Cl trừ và có thể có NO3 trừ dư. Cộng với khí NO. Các em dễ dàng suy ra ngay số mol của khí NO bằng 3,3 chia cho 30, tức là bằng 0,11 mol. Đến đây, các em nhận thấy số mol của NO3 trừ là 0,11 mol, số mol NO là cũng 0,11 mol. Như vậy, NO3 trừ trong Y là không có. Hay nói cách khác, dung dịch Y chỉ chứa muối clorua của sắt. Đến đây, các em sử dụng số mol của H cộng sẽ bằng 4 lần số mol của khí NO cộng với 2 lần số mol của oxy trong oxit. Từ đây, các em suy ra ngay được B sẽ bằng 0,27. Và từ đây, các em dễ dàng suy ra ngay M của sắt sẽ bằng 21,12 mà trừ đi 0,27 nhân 16, tức là bằng 16,8 gram. Từ đó các em nhận thấy dung dịch Y gồm có FeN cộng và Cl trừ. Khi tác dụng với NaOH thì kết tủa sẽ gồm có FeN cộng và OH trừ. Với số mol của OH trừ bằng số mol của Cl trừ, mà số mol của Cl trừ sẽ bằng số mol của HCl, tức là nó sẽ bằng 0,87. Từ đây, các em sẽ suy ra ngay M kết tủa bằng M sắt cộng với M OH trừ, tức là M kết tủa sẽ bằng M sắt là 16,8 cộng với M OH trừ là bằng 0,87 nhân với 17 và bằng 31,59 gram. Như vậy, đáp án câu số 3 là đáp án D. Tiếp tục, ta chuyển sang câu số 4. Câu 4. Hòa tan hết 40,4 gram hỗn hợp X gồm Fe và Fe3O4 bằng dung dịch chứa 0,7 mol H2S4 và 0,7 mol HNO3. Thu được dung dịch Y và hỗn hợp gồm 0,1 mol NO và A mol NO2, không còn sản phẩm khử nào khác. Cho Y tác dụng với 500 ml dung dịch KOH1m, thu được 10,7 gram một kết tủa. Mặt khác, cho Y tác dụng với dung dịch BaOH 2 lần dư, thu được m gam kết tủa. Biết các phản ứng xảy ra hoàn toàn. Giá trị của m gần nhất với. Tương tự như các câu trước, câu số 4 thầy tiếp tục dùng các quy đổi. Thầy sẽ có hỗn hợp đầu gồm có sắt và oxy. Có số mol lần lượt là X và Y. Khi cho hỗn hợp tác dụng với hai axit là H2S4 và HNO3. Có số mol lần lượt là 0,7 và 0,7. Thu được dung dịch Y
sẽ gồm có thứ nhất là sắt 3 cộng, thứ hai SO4 2 trừ, thứ ba NO3 trừ, thứ tư là H cộng, H cộng dư cộng với hai khí là NO và NO2. Với số mol NO giả thiết đã cho là 0,1, còn số mol NO2 là A mol. Tiếp tục các em để ý dung dịch Y giả thiết cho tác dụng với KOH. Với số mol của KOH là 0,5 mol. Thu được kết tủa là Fe OH tất cả 3 lần. Các em dễ dàng tìm ra ngay khối lượng kết tủa bằng 10,7 gam. Hay nói cách khác, số mol của FeOH cả 3 lần sẽ bằng 0,1 mol. Từ đây, các em dễ dàng suy ra ngay số mol của H cộng dư sẽ bằng 0,5 trừ đi 0,1 nhân 3 bằng 0,2 mol. Như vậy, các em suy ra ngay. Thứ nhất, số mol của H cộng dư là bằng 0,2. Số mol của S42 trừ sẽ bằng số mol của H24 sẽ bằng 0,7 mol. Và đến đây, các em sẽ có một số phương trình như sau. Thứ nhất, theo khối lượng, các em sẽ có ngay 56x cộng với 16y sẽ bằng 40,4. Thứ hai là theo số mol H cộng. Phản ứng sẽ bằng số mol của H cộng trong H24 cộng số mol của H cộng trong HNO3 trừ đi số mol H cộng dư, tức là bằng 0,7 nhân với 2 cộng với 0,7 bằng 2,1 trừ đi 0,2 tức bằng 1,9 sẽ bằng 4 lần số mol NO tức là 0,1 nhân 4 cộng với 2A tức là 2 lần số mol của NO2 cộng tiếp với 2 lần số mol oxy tức là cộng với 2Y. Và phương trình tiếp theo đó chính là phương trình bảo toàn E. Thì các em sẽ suy ra ngay 3xc sẽ bằng 0,1 nhân 3 tức là số mol của NO nhân 3 cộng với số mol NO2 nhân 1 tức là cộng với A cộng với 2 lần số mol của oxy là cộng 2Y. Từ đây các em dễ dàng suy được ngay x bằng 0,55, y bằng 0,6 và A bằng 0,15. Từ đây các em dễ dàng suy ngay y sẽ gồm có sắt 3 cộng 0,55, SO4 2 trừ 0,7, NO3 trừ và H cộng. Các em có cần để ý khi cho y tác dụng với Ba OH tất cả 2 lần dư thì kết tủa sẽ gồm thứ nhất, đó là BaSO4.
sẽ có số mol chính bằng số mol của S42 trừ, đó bằng 0,7. Và FeOH cả 3 lần. Có số mol chính bằng số mol của sắt 0,55. Và từ đó các em dễ dàng suy ngay M kết tủa sẽ bằng 0,7 nhân với 233 cộng với 0,55 nhân 107, tức là 0,7 nhân với 233 cộng 0,55 nhân 107 và bằng 221,95 gam. Như vậy, đáp án của số 4 là đáp án C. Như vậy hôm nay, thầy đã giới thiệu cho các em một số kiến thức trọng tâm và một số ví dụ minh họa để giúp cho các em giải quyết được dạng bài tập vận dụng cao. Đó chính là tính oxy hóa của NO3 trừ trong môi trường axit phần thứ 2. Hy vọng các kiến thức trên sẽ giúp cho các em củng cố lại một phần kiến thức mà các em vẫn đang còn thiếu. Cuối cùng, các em nhớ làm thêm bài tập thầy để ở cuối video để củng cố thêm phần kiến thức mà ta mới học được. Xin chào và hẹn gặp lại các em ở các video tiếp theo.